Này nữa nè. As a stay-at-home mom with 2 toddlers, going to the market every day is impossible. My days are a blur of diapers, cooking, and forwards, but today is different. My husband got off work early. It's just a grocery run, but for me, it feels like a short vacation, a rare chance to step out, to breathe the outside air, and to leave the house behind for a little while. Our rental room is deep in the alley. The moment the bike rolls out onto the main street, just breathing the outside air feels like a real relief. Từ từ, con qua đó đi. Cái nú hả? We passed by the small market near our house. Usually, I stop there out of convenience, but today, with my husband driving, we decided to go to a bigger market about 3 kilometers away, where the food is fresher. Passing a vacant lot in the late afternoon, people here always take the chance to work and play sports in open spaces like this. It really brings a sense that the pace of life is slowing down. Instead of the main road, my husband took the back alleys. These shortcuts save us a little distance and help us avoid the heavy traffic of factory workers getting up their shifts. Đâu? Cá đó. We arrived at a spontaneous market. It grew naturally right next to a primary school. First stop is always the seafood store. I bought a patch of shrimp for 140,000 dong. It sounds like a lot, but I'm not buying this much for just 1 or 2 meals. I plan to take it home, divide it into small portions, and stretch it out for the whole week. Đây hả? Trời. Tất cả trận này thì bị phạt tù từ 3 năm đến 5 năm.
Việc quy định điều 256A nhằm tăng cường răn đe, phòng ngừa, từng bước giảm số người sử dụng ma túy trong cộng đồng. Về mục tiêu xây dựng một nền không ma túy năm 2030, để thực hiện mục tiêu xây dựng I rode a bit further to familiar fish stall. I usually buy here because the owner always clean the fish perfectly. Today, I got scad and pink perch for 70,000. Right across from the store is the cool gate, where the elders are taking leisurely walks and exercising right amidst the chaos of the afternoon market. Từ 6 triệu đồng đến 10 triệu đồng đối với tổ chức. Hành vi dừng đỗ xe sai quy định. Hành vi điều khiển xe máy đi trên vỉa hè. Gây cản trở giao thông. Xử phạt từ 2 triệu đồng đến 3 triệu đồng đối với cá nhân và từ 4 triệu đồng đến 5 triệu đồng đối với tổ chức. Vi phạm các lệnh vận tải, vận chuyển và công dân và tổ chức vi phạm bắt buộc phải tháo dỡ các công trình tạm thời, biển quảng cáo, di dời hàng hóa và khôi phục lại nguyên trạng vỉa hè, lòng đường như ban đầu. Tiếp tục bà con hãy chấp hành tiền xử phạt trên xe cũng như là đây hả? Next is the beef stall. Beef is quite expensive, so I only bought half a kilo for 130,000. My trick is to stir fry it with lots of vegetables, so the portion stretches further for the whole family. Right next to the meat stall was a vendor selling dried fish. My son had never seen a fish that big before. He sat on the bank, totally excited, pointing and asking his dad 100 questions. Watching the two of them chat happily made the decision to travel far today completely worth it. vì sức khỏe của bản thân, hạnh phúc của gia đình và tương lai của xã hội. Đây bên đây. Đây hả? Final stop is the vegetable store. The fresh bamboo shoots here are good and cheap, so it's crowded. I picked out the softy shoots, some pumpkin, potatoes, and herbs that cost 110,000.
Cái gì vậy cô? Đây, đóng ở trong kìa. Rồi coi. Ê ơi, nhỏ này 2 củ đúng không? 8.000 là để mình nữa. Cái này không anh? By the time we finished, the sun was dropping fast. The plastic bags took up the entire front of the bike, resting right under my son's tiny feet. A bike fully loaded with food is my way of protecting this family. Ui đông quá ha. Đây rộng quá, người ta đi tập thể dục về mát quá. Tao đang quay tập thể dục nè. Nè đang quay. On our way back past the empty lot, it was getting dark, but still light enough to see the ball. The floodlights weren't even on yet, but everyone was completely absorbed in their mini football game afterward. We passed by the local market again and turned into our alley. A typical evening in our neighborhood begins. Đi nha má. Thương ba nữa rồi. Quá, thương ba.
$450,000 dong, about $18. That's the total damage for this wasteman grocery run. It's not an absolutely exact figure, of course, because I still use rice and spices we already have at home. But just having this much fresh food neatly packed in the fridge lets me know that my family of 4 will be well fed. Để ra ngoài đây coi. Cá 90.000. Tôm, ui tôm nè. Đây kìa. Rồi con này con gì đây Ken? Con gì đây? Cá gì? Cá của mẹ à? Đây đâu? Đây quả. Đó. Cá trái bầu. Này gì đây? Bí đỏ. Mồng tơi. Mồng tung. Con bỏ vô đây nè, nó chết rồi đó, con bỏ vô đi. Ui, tôm bự quá, tôm bự quá. Thanks for tagging along on our market run today. See you next time.